mọi cơ hội để mà làm tiền. Okay, you know, because there's one thing that I'm beginning to understand is that money is a very dirty thing. Ta theo đầu hiểu, Ngài Tiến Hóa Ngài nói, my late teacher said so. He said money is very dirty thing. Look how many hands it changes before it gets to yours. Ngài Tiến Hóa Ngài nói, tiền là cái nó dơ bẩn vậy sao? Cái gì nghĩ chứ quay, tiền nó đổi cái qua nhà tay rồi mới tới tay mình. You know, why is it we're so crazy for money? Tại sao chúng ta cứ thất điên bắt đạp cái tiền hoài, cái chạy theo tiền hoài? And sometimes it's good to just stop and do a good thing because it's good. Yeah, it's a nice thing to do. Mình chỉ làm chuyện nó tốt thì mình làm thôi. Okay. All right. I think people don't believe us right now. But eventually, the word will get out. And hiện bây giờ thì hôm nay tin chúng ta là thiệt sự chúng ta như vậy. Từ từ có người sẽ tới. Người ta sẽ thích làm những chuyện như vậy, thích khuyến khích những cái chuyện tốt trong cái xã hội. This is our little way of doing good. The Buddhist way of doing charity is we use these events to help you restore your physical and mental health. Và những cái hội, những cái dịp để mà những chùa như Phật giáo chúng ta tạo cơ hội để cho chúng sanh có thể hoàn phục lại sức khỏe tinh thần cũng như sức khỏe thân thể. Okay, it's very hard to encounter this kind of opportunity. Gặp cơ hội này rất là hiếm có. You know, I talked to someone today. Thì nói chuyện với người kia. There's a baby who has leukemia. Có một cái người kia, cái người cháu là bị bệnh ung thư máu. Okay, she's undergoing chemotherapy right now. Đang đi làm chemotherapy, bác sĩ đang chữa. And I looked at it and said, oh, it's not very good because it's such a devastating procedure, and it may not always work. And my information tells me that it probably will become worse. Thì cái chữa bệnh như vậy, quý vị biết không, là chưa chắc nó có hiệu quả, mặc dầu cơ thể mình khổ sở vậy sao, đau đớn vậy sao, thì chưa chắc là hiệu quả. Mà chắc là sẽ không xong, không làm. And I didn't have the heart to tell them that that's probably will not work. Because they still have hope right now and they don't want to hear it. Họ không muốn nghe đâu. Okay. And you know, what people don't realize that in such situations, it's not the physical things, it's the change in attitude. Người ta không biết rằng trong những hoàn cảnh như vậy, không phải là cái tiền, không phải là cái thuốc, mà chính quan trọng nhất là cái thái độ, your mindset. You know, this when you are in trouble, that's when you need to change your ways. Lúc quý vị thấy chuyện không xong, quý vị phải biết là mình phải đổi. Just look at all yourself. Look at yourself. If something goes wrong, it's because it's a signal that you need to change your ways. Quý vị để ý cho qua cái chuyện nó không tốt nó xảy ra với chúng ta là tại chúng ta phải cần thay đổi cái thái độ, thay đổi cái cách sống của chúng ta. We need to pay more attention to. We need to be more virtuous in order to change the condition. Quý vị, chúng ta phải thay đổi cái tinh thần, cái thái độ đạo đức trở thành đạo đức hơn mới có thể đổi được. Okay?
It's all warning. Bad things happen. It's a warning. Okay? Wake up. It's a wake-up call. Okay? If something bad happens, it's because we did something wrong. Cái gì nó không tốt xảy ra tại mình đã có làm một sự lỗi lầm nào đó. Phải nhìn cho nó kỹ. Okay? That's how you learn. Okay? Nó mình mới học hỏi được. And why is it not working? Because I feel that they don't understand. They don't understand the need to cultivate virtues in order to change the situation. Thầy thấy là cái tình trạng cái em bé nó không có thay đổi được là tại vì gia đình họ không hiểu rằng là cái sự có cái tầm quan trọng của cái đạo đức khi mà đối phó những cái hoàn cảnh. Okay. And then whereas those yous are able to come here, ngược lại những cái vị có cơ hội tới chùa như vậy, tham dự một cái khóa Phật thất thiền thất and participate in a chanchi or 4G, something like this. You are actually doing a lot of self-healing. Quý vị đang có cái cơ hội để mà tự chứng minh rất là lớn lao. Okay. Even you attend for one session, một ngày một bữa thôi, hoặc là ngồi nghe giảng pháp. Even you come to listen to the Dharma alone itself, it's so beneficial to you. You don't realize how beneficial it is. Quý vị không thể tưởng tượng được cái lợi ích nó lớn lao chừng nào khi tới nghe ngồi một cái khóa thiền, hoặc là ngồi nghe bài pháp như vậy. Okay. All right. Questions or comments? Ai có ý kiến khác hay không? Yes. Can you tell us about what it means by reputation in cultivators' perspective? I'm sorry, what is the question again? Reputation. Reputation of the cultivators, what? Like, I understand reputation can influence a body life, but also it's maybe not a good idea to wrap up something that is not truthful, to be honest. So what would be the good way to look at the reputation and the meaning of it, to better way to look at it? I don't understand the nature of the question. Could you elaborate on that, please? Be more specific. I'm guessing what you're getting at, but I'm not clear about which angle you want me to address. Reputation can influence a lot in life, but I feel that I can't, pretend that I'm somebody else, because that's not being honest. But also need to understand how reputation will influence the life. So how to be making right choices in terms of looking at the reputation that I create around my life. Are you creating reputation? How do you go about creating reputation, right? That's a question, so that you have a good things, right? Is that what the question is about? You think so? You're not sure? Am I changing your direction of your question? Is it about you or about someone else? It's about me, and it's generally how to look at reputation, the meaning of it. Meaning of reputation. Cái danh tiếng là sao? Okay, Khoa, what is reputation? Famous, very good. You know, they know about you. Cái cô nó hỏi về cái danh tiếng, thì hỏi danh tiếng là gì? Thì nó nói là người ta biết về mình, right? What else? What is reputation? Yes? How do you build reputation? Làm sao mình xây dựng cái danh tiếng của mình? How build reputation? Anyone? Yes. You're smart. There you go. Thông minh. Yes. What else? Genius. A genius. Very good. What else? Thông minh. Giỏi. Yes. Brilliant. Brilliant.
Okay, very good. Yes. I think my personal comment is that reputation is important in a way, but you can also fit the ego to company because that's kind of like. You address that too. Yes. Yes, young man, what else you need for reputation? Awesome. Okay, very good. Very good. Anyone else? Nổi tiếng là sao hả? Vâng ơi. Nổi tiếng làm gì cho những người làm những cái gì để cho người ta biết mình nổi tiếng. Giống bây giờ mình nói một cái câu gì đó, mình đang nói về cái lời nó rất là nhỏ mà nếu mình nói phát âm ra thì còn thì giới người ta biết hết thì nổi tiếng. People he know about you because they're interested in you. Yes. What else? What about reputation? Huh? Yes. 怎么样？言语是怎么样？太重视名声，我觉得不好。He says, if you pay too much attention to reputation, that's not good. 要名要利嘛，那就是贪。nếu mà muốn danh muốn vọng thì cái đó là tham. If you want fame and reputation, that is greed. The ancient was saying, those who are virtuous do not want fame. Cái người đời xưa ta có nhân ta có cái câu, những người mà có đạo đức không muốn nổi tiếng. Okay, exactly for that reason, because it's greed. If you're virtuous, then you wouldn't be greedy. Okay, what would you need attention for? Nếu quý vị mà thiệt sự mà có đạo đức thì cái gì còn tham, cái vấn đề còn tham. Cái tham ta biết mình làm cái gì. She go in, she stuck on this model. Cái bà Quảng Ngân này, bà vẫn còn kẹt ở cái thế. Okay. She wants to help a lot of people, not necessarily because it's famous. Okay, nhưng cô Quảng Ngân không phải là cô muốn nổi tiếng, phải là vì tham danh tham vọng, người ta cũng muốn giúp nhiều người, right? Her attitude is that maybe in the future they know more about us, so that more people will come and take advantage of what we have to offer. Okay, it's a good thing. Okay. But not in the sense of because then become more important, more famous, more people know about us. It's so much more in terms of more people can benefit from it. Okay, there is no greed in there. Cái đó nó không phải là tham, mà thực sự mình muốn giúp người. Okay, nhưng điều Quảng Ngân vẫn chưa hiểu, but she doesn't understand yet. That even if you're famous, people who are not blessed, they cannot take advantage of it. Mặc dầu có nổi tiếng đi, có giỏi đi nữa, người ta không có phước, người ta tới hưởng. Case in point, ví dụ, my late master YongHua, những ngài tiếng Hoa đó, he's been in the U.S. for like 50 years. Until Mỹ 50 năm. Okay. And yet, no one knew about him. No one knew about him until after he died. And he became a lot more famous. Mặc dù như vậy, mà ít người ta biết về Ngài. Chỉ sau khi Ngài qua đời rồi, người ta mới biết, nhiều người biết hơn nữa. Okay. And then they flocked to the city, 10,000 Buddhas, and give them money, and give them cars, give them all kinds of things. Và mình đổ nhau về Phạm Mật Thành, cúng tiền, cúng bạc, cúng nhà, cúng cửa, cúng xe, cúng người. They were giving them properties, cars,
money, millions of dollars of money. Khi mà Ngài qua đời rồi, họ về họ cúng cho nhà cửa này, tiền bạc thứ. Okay. So getting back to the question, trở về lại cái vấn đề. Okay. There's no need to seek fame. There's no need to seek to build reputation. Đối với thầy thì mình không cần phải tìm cái danh, cái tiếng. Mình phải cần xây gầy dựng cái tiếng tâm của mình. There's no need to build your reputation at all. Agree, disagree. Đồng ý không đồng ý? There's no need. Because in this day and age, if you're really good, people will eventually find out about you. You don't need to promote yourself. Okay. Tại vì trong cái thời thế gian này, cái thời thế này, nếu thực sự quý vị giỏi thì người ta sẽ tới với quý vị. Number one, the two reasons, major reason. Number one, with the internet, with the media, if you're good, people will come to you, will discover you. You don't have to do anything. Tại trong cái thời thế này, mình mà giỏi, mình có cái biệt tài, người ta sẽ tự động, người ta sẽ tới. You don't need to build, you don't need to build notoriety. Không cần cầu. Okay. And number two, dĩ nhiên là sao? The reason you ask about notoriety is that you want something good happen out of that, and that's the wrong attitude. Okay. Thì lý do quý vị cầu cái danh vọng là cái gì vẫn còn cầu ở trong. Đối với thầy, instead you should be focusing on delivering what's good. Thay vì mà muốn người ta biết về cái giỏi của mình chỉ cần làm chuyện giỏi của mình thôi, làm chuyện hay của mình thôi. Okay. Cái đó mới là thiệt sự là xứng đáng cái danh tiếng. Then you're worthy of your reputation. Make sense to you? Especially after you become famous, you should not be a slave to your notoriety. Nhất là sau khi mình nổi tiếng rồi, mình không thể nào mình lệ thuộc cái nổi tiếng. So before you really become famous, you should be focusing on your approach, which is delivering what's good. Whether you're famous or not, doesn't matter. So that after you become famous, you still continue to deliver what you're supposed to be doing. Đối với thầy là trước khi quý vị nổi tiếng, quý vị chỉ cần chú tâm vào làm cái chuyện gì mà tốt, làm cái gì mình có thể giỏi, mình làm được, chỉ làm cái đó thôi, chỉ chú tâm làm chuyện đó thôi. Rồi sau khi mình nổi tiếng rồi thì mình tiếp tục làm như vậy, chứ mình không bị cái nổi tiếng nó ảnh hưởng đến công việc làm của mình. You're not affected by your notoriety. Your quality doesn't suffer. Then your reputation is deserved. Okay. Là khi một cái vị trí làm chuyện mình giỏi, làm cái tiếp tục mình tu luyện, mình cần giỏi thêm tự động mình sẽ nổi tiếng. Mình không cần tìm cái nổi tiếng. Okay. Còn như mà gọi ngơ mà nói muốn giúp những người đó là cái hảo ý của mình thôi. Nhưng thiệt ra người ta có phước tầng tới mình cũng được, mình cũng chịu. Okay. Nó khác nhau chừng đó thôi. Vì thế gian pháp nó xuất thế nó khác cái đó. And I explained to Gojin that the difference between the worldly Dharma and the transcendental Dharma is this. The worldly Dharma, the transcendental Dharma, it differs in that even though you're good, the people who don't have blessings with you, who planted blessings with you in the past, they cannot take advantage of it. They can't. Mặc dù mình có giỏi, mình có nổi tiếng đi ra được, mà nếu như trong quá khứ mà họ không có trồng cái phước đó với mình rồi, họ không tới họ hưởng. They cannot take advantage of it. And that's why you come in, bởi vì quý vị là cái người đó là cái việc của quý vị. Then when you give them your blessings, quý vị phải cho cái phước của quý vị, người ta mới tới được.
You have to give them your blessings before they can get close to the transcendental Dharma. Okay? And finally, about reputation and what to do with reputation. Cuối cùng, thì nhắc cái chuyện này. Okay? If you, as a worldly perspective, về cái phương diện thế gian pháp, okay, it's important to build a good reputation. Thì cái chữ cái nổi tiếng nó quan trọng. In the Asian culture, it's called what? Bên văn hóa châu Á là cái gì? Huh? What is it called? Come on, most of you are Asian, you should know that. Cái đó là cái tin, trustworthiness. This is what the Asian culture values, trustworthiness, your reputation of being trustworthy. Okay, that people can trust you, that your husband can trust you. Okay, your colleague can trust you. Người gia đình mình có thể tin tưởng mình được, vợ chồng có thể tin tưởng mình được, người làm hùng hợp với mình có tin tưởng mình. Okay, that's the most important type of reputation. Because you know, you go for the trends, you know, you're popular, then you know, it changes with the wind. Nếu quý vị theo cái sự mà theo cái sở thích mà mỗi mùa thì nó thay đổi theo mùa. You have no control. But the trustworthiness will always be there. Okay, that's the foundation of good reputation. And cái chữ tín là cái căn bản quan trọng nhất của cái nổi tiếng. In my mind, okay, your reputation should be based on trustworthiness. Đối với thầy, cái nổi tiếng trong cái thế gian pháp phải dựa trên cái chữ tín. Because you can be famous, but you can be famous quack. Vì có thể nổi tiếng mà ăn gian, okay, để gạt người, that's no good. Because it can come back and haunt you. Tại nếu cái vị nổi tiếng để mà đi ăn gian lừa bịp người khác, cái đó quý vị tự hại, quý vị, you're gonna hurt yourself eventually. You're not, it's not a good thing for you. Okay? And if, from a worldly perspective, đối với thế gian pháp, all you need to do is to focus on delivering a good thing. Đối với thầy, my personal advice to you is to, it's not about reputation, it's about trustworthiness, it's about delivering something that's good for society. Đối với thầy, cái quan trọng của thế gian pháp quý vị không phải là cái nổi tiếng, mà quan trọng nhất là mình có cái tín, có cái uy tín, và mình cống hiến về cho xã hội một cái gì nó có giá trị, nó thiệt sự, it's really valuable. Okay, I want my time, my life to be constructive. Thầy muốn cuộc đời của mình, mỗi người của mình, nó có cái ý nghĩa. Okay, bằng cách mình làm cái gì nó tốt, nó thiện cho xã hội. Because you want to build, you want to do something constructive and good for society. Okay, if you're like that, okay, then your money is clean. Thì như vậy đó, thì cái tiền người ta trả cái vị đó, nó trong sạch, nó sạch sẽ. Remember I said what dirty money, how filthy money is? Hồi nãy tôi nghe thầy nói cái tiền dơ bẩn. Okay, it's because the money symbolizes all the greed in the world. Tại cái tiền nó tượng trưng cho cái lòng tham của cái thế giới. Everyone wants money. Ai cũng muốn tiền hết.
right? I think you should be different. You want good money, honest money, constructive money. Anh mình cái vị khác ở chỗ là cái vị phải muốn cái tiền nó trong sạch, nó lương thiện, nó có hữu ích cho cái xã hội. Cái tiền do cái việc công làm của việc làm mình nó có hữu ích, nó có cái sự tốt đẹp ở trong, tốt thiện ở trong. Why do you have to focus on making money by doing bad things? Because you're creating bad karmas. You know that's not gonna be bring you good end results. Tại nếu vì chỉ lo chuyện làm tiền không mà làm hại người khác thì cái đó là mình tạo nghiệp. Trước sau nó không có chuyện gì tốt. Okay, you should not be that short-sighted. Cái vị không nên quá thiển cận như vậy. You know what happens to rich people? Các vị biết những người giàu ta ra sao? The fortunes can change overnight. Cái chuyện người ta giàu nhưng đều cái tiền bạc nó phải mất trong chốc lát, nó mất ngay lập tức. Okay, it happens to so many rich people. They lose their fortune. They use $1 billion overnight. Họ mất cả 1 tỷ bạc overnight because the stock drops. Tại vì cái cổ phần họ nó xuống giá. Or something happens. There's so many reasons. You can lose money, a lot of money very quickly. Okay? And the many rich people, they got the money by exploiting others. Có những người giàu lắm, họ làm tiền một cách là họ bóc lột dân chúng. Okay? What do they do with the money? Now they go back and do charity work. Bây giờ họ đi về làm chuyện từ thiện. Okay? It seems to me that doesn't make sense. Tôi thấy cái chuyện đó nó vô lý vậy sao? Mình đi làm chuyện bóc lột dân, làm chuyện bất lương thiện làm tiền, xong lấy tiền làm chuyện tốt lại. Chứ không phải nó thì thôi thì mình lấy chuyện cái tiền dơ bẩn làm nhà làm để làm cái gì nữa. So why would you get dirty money so that you have to make up for it? Huh? You think that after you hurt so many people because you do some good for some others, it's going to make up for it? Okay, so I feel that if you really understand life, then you want to do something that earns money, good money, not bad money. Thành ra đối với thầy, cái việc mà có khôn ngoan để sống mà làm cái chuyện mà tốt thiện, cái tiền lương mình làm chuyện tốt thiện, cái đó là chuyện that is a good thing. Okay. Otherwise, you're gonna pay for it with your health. Không thôi, quý vị sẽ phải trả cái giá với cái sức khỏe của quý vị. You make bad money, you pay with your health. Quý vị sẽ phải trả cái giá với cái sức khỏe của quý vị. And with your happiness, và cái sự hạnh phúc của quý vị. Okay? Questions or comments? Ai kiến thắc mắc gì không? Yes? I have comments Yes. to share. Mm. When I come to Chanchi, I work so much less hours, but I have observed that it doesn't really make a big difference in my business. Not. And when I'm away from the temple, it seems like sometimes, like, without knowing it, I get so caught up with, the addictive part of working so many hours. And I don't even know why I'm doing that, but it almost feels like, and then after I got out of the zone, it seems like it doesn't make any difference in business. And I see the danger of the greed without even noticing the greed is generated in mind. It's like almost like
switch the zone from here to the other side. And I observe many times every week. So I feel it's very dangerous when you start making money if there's no place to go and balance the life. Because once you start having money, it's too sweet. You can buy things, you can travel places. It's just too indulgent. So, in other words, when you have money, you need to be wise about how to use your money. You cannot become a slave to your money. That's what happens. People who become rich, they are corrupted by their own wealth. And they don't realize it. They change. It's very difficult to Like they change so much. They say now they become suspicious of everyone. Before they were rich, they were so humane, they're so friendly, they're so trusting. After they become rich, they become suspicious, and they become more fearful. By the way, you think that money brings financial security? No, it doesn't. It makes them more fearful. They're so afraid. Khi biết là những người giàu, cái tiền nó làm cho họ hư đi. Như trước khi mà giàu, họ còn có cái nhân cách, họ còn mà tới thì còn thấy cái thoải mái. Sau khi họ giàu rồi, họ nhìn mình với con mắt mà nghi kỵ, biết lần này mình tới thì mình moi tiền hay là sao, lợi dụng nó là sao. Ok. Rồi chuyện khác nữa là mấy người giàu họ sợ gì? Họ sợ gì? Họ sợ mất tiền. They're so fearful to lose their wealth. They're so afraid. It's constant on the mind, 24 hours a day. Tâm họ luôn là sợ mất tiền, sợ dễ sợ. Okay, and what you don't realize, what people don't realize is that wealth is a burden. Đa số quý vị không hiểu rằng cái của cải là một cái gánh nặng. It's a burden. It's nice, but it's a burden. Mặc dù nó có cái lợi ích của nó có cái ưu tú của nó, như điều nó có là cái gánh nặng. Okay, and eventually you have the burden of how to dispose of it properly by the time you die. Nhất là cái việc gánh nặng mà sau khi mà trước khi mà quý vị chết, quý vị phải xử cho nó một cách cho nó đúng, chứ thôi uổng cái tiền của mình. It would be such a waste if you don't dispose of it properly. Okay, thấy không? Thành ra mình bỏ cuộc đời mình lo chạy theo tiền, xong cuối cùng trước khi mình chết mình còn lo về tiền. I remember, you don't realize it. I went to Vietnam, có một tới về một cái Việt Nam. I think it was last year, went back to Vietnam. And I came and paid a visit to a bhikshuni, tới viếng thăm một cái bà ni đó. Okay, I heard of her because she is an oddity. Ta nghe cái tên sư cô này, ni sư này là tại vì bà tẳng, bà nặng lắm, bà là nhị thương lắm. And I came to see her. She lives in a house. She has her own house. Her father, I think, he used to be French, and he married a Vietnamese woman. Ba của bà này là hình như là her father was a British. Ba của bà là người Anh Quốc. Xong qua Việt Nam, cứ bờ Việt Nam. And he stayed back in Vietnam, like most British people would stay in Vietnam so that the wife is happy. You see, British people are decent, you know. And so he stayed in Vietnam and stayed and so she grew up and she became a nun. Sau cái bà đi xuất gia, and she had no temple, không ở chùa. She stays home and cultivates at home, tu ở nhà. Doesn't even know how to meditate. Không biết thiền luôn.
At least she thinks she does. I look at the way she talks about her meditation. Oh boy, this woman does even know how to meditate. Yeah. Thì nghe cái bà cái kể cái bà hiểu là bà có công phu, nhưng mà bà vẫn chưa hiểu cái thiền là gì. And then I realized that she's a fourth stage arhat. Thầy khám phá ra bà này bà tứ quả là. She doesn't know how to meditate. She's fourth stage. She's a fourth stage arhat. She doesn't know how to meditate. He doesn't understand meditation. A lot of people don't understand meditation and they're fourth stage arhat. Rất nhiều người tới tứ quả là mà không biết thiền là cái gì. They never went through the rigorous training we provided you. Họ đã có qua cái chương trình huấn luyện thiền như thầy dạy quý vị đâu, sao mà hiểu được thiền là cái gì được. You see? Anyway, this woman here, mind you, is fourth stage arhat. So I asked her, what is you wish to do now? She's very old, bà già lắm rồi. And she's losing her hearing. Cái tai nghe không được nữa. Okay? You have to yell to hear into a machine so that she can hear you. So I asked her, what is it you want to do before you die? Thầy hỏi bà là bà có muốn gì trước khi bà chết? And she says, nothing. Bà không muốn gì hết. Hoàn toàn, she has no desire whatsoever. Không muốn cái gì hết. What would you like to do before you die, Marina? Be happy. See? Các bạn chỉ có hỏi cái cô Mỹ Tứ Cơ này, trước khi cô chết cô muốn gì? Nó cô muốn hạnh phúc. How about you, ma'am? What would you like to do before you die? Get married? No. I want to be able to die in peace. Muốn chết trong một cách yên lành. Còn Ngân trước khi chết con muốn làm gì? I asked Sujin, what would you like to do before you die? Con muốn chết hả? Còn tới ngày chết đã biết giờ dắt. He says she wants to know when she dies and what day. Yes, now she remembers. Huh? Full lotus. What? Full lotus. Oh, yeah, she wants to die in full lotus. I have bad news for you. You're going to give up Chan in next year. You say, I don't like Chan anymore. No more full lotus. I'm kidding. Okay. How about you, Yo? What would you like to do before you die? I want to heal myself. Kill yourself. And then heal myself, heal my soul, and then also be able to give healing to the world. Okay, heal yourself, give healing. Ông muốn tự chữa lấy để không còn đau đớn nữa. Không nên người đau, người đừng dày vò. Okay, how about you, Miss Ginny? I don't know. You don't know? You never thought about that? We never talked about that. Strange. It's a strange one. How about you, sir? The young Swiss. Swiss cheese. Enough insights to be able to help others. Giúp người khác. How about you, Khoa? Make a lot of money and die happy. Yes, you do. Come on, you're not fooling me. Now, yeah. I just want to stay with my family. He wants to be loved by his family. Oh. Oh. How about you, Nancy? What would you like to do before you die? Actually, me and my sister, we went to Rosemead and bought a piece of earth today. Mới mua cái mảnh đất. Really? At least we know that. So she wants to be buried in Rose Hills. Yeah. But at least I know that actually somewhere instead of getting my family worried about where we're gonna go. Okay, there you go. How about you, Anna?
What would you like to do before you die? Be humble. That means she's not humble yet. Bà chỉ muốn được khiêm tốn. Có nghĩa bây giờ bà vẫn chưa đủ khiêm tốn. Okay. Let's see what else. How about you young men? What would you like to do before you die? Huh? Buy some more toys. PS4. Huh? Yeah. How about you, black people? I mean, Chinese people. Yeah. 你怎么样？你要什么？什么都不要，就是要平平静静的过完那个后面的那个日子。那么至于为师会做什么，我也不求，就是这样子平平静静的去做就好了。平平静静的去做。How about you, young lady? What would you like to do before you die? I haven't decided yet. You haven't decided yet. Okay. So you see, just like you and Jeannie are the same. You see? How about you, Janice? What would you like to do before you die? I almost forgot. Huh? You ready to go now? Oh, okay. That's too much. Yeah. That lady says, the Bhikshuni, bà Ni, bà nói sao biết không? Says, nothing. I want nothing. I want nothing whatsoever. Không muốn cái gì hết á. Okay? She has no desire whatsoever. She has no desire. Yeah. The fourth stage là cái người tứ quả là không ham cái gì, không muốn cái gì nữa. Yeah. Yes. Sao? Thì con người ta muốn chết thì không còn cái gì đâu, còn muốn gì muốn đâu có được nữa này. Không được ngay lúc đó, ngay bây giờ bà không muốn đó, bà không muốn gì hết. Yes. She doesn't want. She wants absolutely nothing whatsoever. Amazing. She's free from desire. Không còn tham cái gì hết. She has no more desires. Yes. So if your fourth stage are hard and you no longer desire, you can be free out of the desire. That means you're gonna be most likely reborn in human realm or higher. Yeah. Absolutely. You go to the heavens. Oh, you go to heavens. That's nice. Yeah, because your mind is pure, free from greed, hatred, stupidity. You're not going to fall anymore. Okay? Mấy cái người đó họ không thể đọa được, tại vì họ đâu còn tham sân si mà đọa được. Remember, you fall to a lower realm because of greed, hatred, and stupidity. Okay? Mình còn tham, còn sân si thì mình sẽ không đọa, mình sẽ đọa. Yes. Even though she has coming contributions and from the bad deeds that she did, she mostly go to heaven. No, she doesn't even want to go to the heaven. She wants nothing. She wants nothing. Absolutely. Không muốn gì hết. She wants nothing. Except for one. Trừ ra một cái thôi. And I talked to her and I said, come on, there must be something you must want. Người thầy nói, thầy không tin. I don't believe you. You must want something. I didn't call her out to be a fourth stage. Okay. You don't say that to people. Thầy không nói bà là tứ quả là hả? Thầy chỉ nói là thầy chắc chắn là bà còn muốn một chuyện. I knew you always want something. You still want something. Okay. And she says, maybe you're right. Bà nói có thể thầy đúng. Okay. It turns out the property she lives at, cái nhà bà ở đó, it's a big property. It's about 1 or 2 acres, 1-2 mẫu luôn.
ngay nơi đường Sài Gòn, right in Cholo. Right in Cholo. Right in Cholo. Chợ lớn. Ok. Ngay nơi chợ lớn mà có người nó còn chừng 1-2 mẫu. You know how much money that is? Quý vị có bao nhiêu tiền không? Có biết bao nhiêu tiền không? Đất ngay nhưng mà cái tiền cái đường đó, đường chính. Cái đường gì thầy không biết mà nó đông dễ sợ. Thầy đi ra thầy không biết đường trên đường. It is so a big street, big boulevard, and lots of cars. It's all packed, and she has a parcel of land right there. Cái nhà bảo đó, cái nhà ở xung quanh toàn đất không. Ngay cái đường, ngay cho luôn, ngay chợ lớn. Okay, and they came and offered her a few years before something like $6 million, $6 or $7 million. Tới trả cho bà 6-7-8 triệu đô la. Cash. Yeah. Yeah, everything's cash. They don't have mortgage in Vietnam. In Vietnam, you want to buy a house, you pay cash. Okay? It's easy. You go rob someone. I mean, okay. And she says, 3 years ago, she says, no, I don't want to give away. I don't want 6-7 million. You know, she says, this is worth at least $10 million back then. Mấy năm trước, bà đã bị trị giá là 10 triệu rồi. Người ta tới trả 6-7 triệu. Còn biết mà người Việt Nam tới trả 6-7 triệu chắc chắn là trị giá hơn rất nhiều. Đúng không? You know that, you know, if people want to come, you want to pay you $6-7 million. You know it's worth a lot more than that. She says, it's worth at least 10 million. I'm not selling. Okay, so what does she do? What does she do? She says now she wants to turn into some kind of temple. So she's looking for a monk to give it to, so that the monk can build some kind of temple or some kind of orphanage or something. Nên bà đang kiếm một ông sư để mà xây cái chùa ở đó, hoặc là xây cô những cái viện mà cái cô nhi viện. Otherwise, what's happening right now is was very nasty over there, and nó khó khăn because there are monks and local officials. Có những cái chính quyền địa phương tới ở trong nhà bà luôn. They moved in with her. They moved in with her. That the house is 2-story, like the French architecture. Thì xưa cái nhà xây theo kiểu nhà Tây đó mà, nhà Tây xưa thì có 2 cái tầng. So she lives in the upper floor by herself, and the lower floor, the local officials moved in with a monk. Thì địa phương, chính quyền địa phương gửi người ta ở dưới nhà, so that they can put a claim on the property, để mà chiếm cái nhà của bạn. Okay, and they were doing it for a while, and she says, if you don't leave, I die right now. I will die on the spot, so that they know you kill me. So they left. And bà nói một lần ở lâu với bà nói, bây giờ quý vị không dọn ra hả? Tôi chết ngay tức ngày đây, tôi chết ngay để cho người ta biết quý vị mới giết tôi. Rồi họ mới bỏ đi. And then they came back, of course. So now it's struggle with her. It's a struggle about making sure the property doesn't fall into these evil individuals. Nên bây giờ trước khi bà chết, bà sợ thì cái nhà nó mất và cái lọt vào cái tay địa phương. How about the no family? No one? No family. See? Okay, I come back to camp. Cái chuyện bên kia ta qua ta lo cho bà như vậy.
Now they come there to go there to take care of her. Yeah, they're good guys. Yeah. So even as a fourth stage arhat, even though she's dying, she says, I want to find a good monk to give this property to. Bây giờ bà nói sao? Bà nói là tôi kiếm một thầy đàng hoàng để mà giao cái miếng đất này lại. Lúc đó thầy nói thầy lập tức thầy cái tay thầy phủ. I was checking her spiritual penetration. mình giấu tay mình chỉ thì bạn có thấy không? The point here is that even at her stage, she still becomes attached to one thing. That's why she's going to have to come back to human realm. Ngay trình độ của bà rồi, trước khi đi vẫn còn kẹt vấp vào cái mảnh đất, thành cuối cùng sẽ trở lại cái cõi này, cõi người này, không đi được. Here she have to come back to human realm. She cannot go anywhere because of her property. And I couldn't tell her, thầy không nói được. Because she was too full of herself. Bà nói cái gì bà cũng biết. Everything I asked about her, she knew it already. Okay, so she knew about meditation. Biết thì cũng biết. She knew about, nothing I could tell her. Không có gì mà nói cho bà, gì mà bà không biết hết. And so I couldn't tell her that why you have to look for a monk. Nếu thầy nó nói bởi vì thầy ra bà kiếm một sư làm gì? It doesn't matter. Whoever you're going to find is going to be his anyway. And so you turn it over. Why do you care who what person is? Just find one and give it to him. What do you care? Bà vẫn chưa hiểu là kiếm ông sư là ông sư đại diện Tam Bảo, và cúng cái mảnh đất cho Tam Bảo là xong. Không cần biết ông sư là ai. Hiểu? Cái tâm mình á, mình chỉ cúng Tam Bảo thì mình không cần biết ông sư là ai. Và vẫn chưa hiểu pháp. She does not understand the Dharma yet. Yes. If you give it to a person with an evil mind, and if the money is used for bad things, wouldn't you create too many offenses? Who cares? Doesn't it It's not your problem. Doesn't it relate to her causes and effects? No, I said you give it to a triple jewel. If they happen to be a bad representative of triple jewel, tough luck. It's a triple jewel's problem, not yours. Right? Thầy nói, cô nói lỡ mình cúng rồi ông thầy cũng làm bậy sao? Thầy nói đâu có. Cái điều kiện mình cúng là cúng với Tam Bảo. Mấy người ông thầy nói là thầy làm bậy là cái lỗi của Tam Bảo, cái lỗi của cô, của sư bà đó. Đúng không? Mình chỉ cúng cái Tam Bảo mà tại Tam Bảo lạm dụng, làm sai bậy, đâu phải cái lỗi của bà đâu. Okay. $10 million, yeah. Let me tell you, at the age of 83, you're hearing going out. People are trying to steal from you underneath, living underneath, you hate it. Why would you hang on to it? What for? Quý vị thấy không? Bà vẫn chưa hiểu như thôi. Nếu như tới cái tuổi 80 mấy, tôi gần chết tới nơi, điếc tới nơi rồi. Mà người ta tới ta giành đất của mình dưới đó. Sống đó làm cái gì? See, there's always something that will catch you. And this is why a teacher had to point it out to you. Bởi vậy ông thầy mới cho quý vị thấy được cái đó thôi. Người ta lúc ở trong cuộc ta không thấy được luôn. Dễ sợ không? Cái gì bà cũng biết, cái gì bà cũng xả, cái trừ cái nhà thôi. She can let go of everything except for the house. I may ask you, is it worth coming back to the human realm for where she's at right now? Nếu trường hợp bà trở về cõi người để làm cái gì? Đúng không? She starts over again. Vô đó có được đâu. Hết.
đâu phải phước của mình. Hiểu chưa? Giống bây giờ mình tại Việt Nam mình qua mình Mỹ này mình ở rồi giống mình có trở lại mình cũng đâu có đi tới Việt Nam. Vì thế, you know, and these Hinayana people, những người tiểu thừa don't hiểu, they don't understand about the concept of Pure Land. I'll go to the Pure Land Dharma and say, you know, here, I want some blessing, go to the Pure Land. I see something useful. No? Biết xả chứ, vẫn chưa hiểu cái pháp như vậy. Hiểu sợ không? Một cái người mà trí huệ như vậy không tham cái gì, không còn tham cái gì hết, mà vẫn còn vấp một cái. That's amazing about life. This is a very wise person, fourth stage aha. She is free from desire except for one last thing. Okay? She doesn't want to waste her property. She doesn't want to fall into the wrong hands. Chỉ sợ mất, sợ bị tụi nó giật uổng. Dễ sợ không? It sounds so right that you know that you should not waste it on let it fall on the wrong hands. But she doesn't realize it's still desire. Đúng cho trên cái nguyên tắc là đúng là mình không nên để phí phạm cái của tam bảo này. Để tụi chính quyền địa phương nó giật cái thì uổng quá này. Phí của đi, ok. Thì đó vẫn là đấu tranh. A-la-hán đi đấu tranh người ta. So fourth stage A-la-hán going to fight with others. What do you think you're doing? Mình là tứ quả A-la-hán đi đánh lộn với người ta, đi giành giật với người ta. Okay? Yes. How does she propose these without meditation? Well, her level of meditation is very low. With low level of meditation, you can get there. In many ways to get there. You don't need to meditate well. You don't need to meditate well and become enlightened. A lot of enlightened people don't know how to meditate. Right? They don't. How did you get there? They didn't practice jhana, let me tell you that. You have to find them, you have to look for them, and ask them how. I don't know one way, jhana. Okay? Any questions or comments? Tại sao cái bà sư bà đó mà không biết nhiều về thiền mà bà tới tứ quả La Hán? Thầy nói vô tứ quả La Hán đâu phải cần thiền mới tới đâu. Có những người tứ quả La Hán đâu có biết gì về thiền đâu. Có những người giác ngộ đâu có biết gì về thiền đâu, đâu có hiểu gì về thiền đâu, vẫn giác ngộ như thường. Nghe nói ôi người đó là ai? Thầy nói cô phải đi kiếm người đó, xong rồi học mấy pháp này, nói bằng pháp của thầy phải thiền. My Dharma, you have to bear the leg pains. Cái pháp của thầy là phải nhận cái đau. Okay? You have to bear the leg pains and leg discomfort because it makes you a better person. Tại vì cái vị nhận cái đau đó nó khiến cái vị thành một người hay hơn, tốt hơn. Đúng không? The foundation of meditation is to endure the discomfort on purpose, voluntarily endure. Cái căn bản của cái thiền mình là mình tập nhận cái khó chịu, cái chân, cái đầu, cái lưng. You think I'm not hurting? I'm hurting. My back is killing me the last 2 days. Cái lưng thầy nó đau vậy sao? Okay. And you don't realize it, but you know, today in particular, I'm just experiencing a kind of pain I never experienced before. Thầy cái vị biết được thầy thật ra ngày nay là ngày đầu mà thầy cái đau đớn trong cơ thể nó đau cực điểm, chưa bao giờ đau như vậy. I was so drained because I was so tại vì nó because good things are happening, that's why it's flushing a lot of things out. Tại vì cái chuyện tốt nó xảy ra, thành ra cái cơ thể nó mệt, nó bại hoại.
See, this is why I went through so many of these things so that I understand what you're going through. Thầy qua những cái giai đoạn này cho quý vị biết là thầy đã qua hết rồi, nhưng mà thầy nói, I'm not telling you to do things I haven't done. I will not do myself. Thầy nói cái gì quý vị làm như là thầy đã làm rồi, và thầy sẵn sàng làm. Okay. And it cleanses your body and your soul. Làm cái chuyện này, những cái đau này là nó chữa bình cho quý vị, và nó tẩy sạch cái tâm quý vị luôn. It cleanses your soul as well. Yes, there's work, there's a price to pay. Phải trả một cái giá. It's never free. Nó không bao giờ miễn phí. You have to pay for it. Mình phải trả cái giá. You think you can get there without working for it, you're so wrong. Cái vị nghĩ cái vị phải cần có thể tới đó mà không cần làm việc, cái sai lầm. Even if you don't meditate, it takes you a lot longer. That's all. Nếu cái vị không thiền thì cái vị phải tốn lâu hơn. You meditate, you do chant, you get there a lot quicker. Cái vị thiền, cái vị sẽ tới đó sớm hơn, mà lẹ hơn. Cái sư bà đó tới đó chậm. The way she got there is very slow. I tell you that right now. That bhikshu, very, very slow. Okay? All right? So this chant here, the foundation of chant is it builds your patience. Thành ra cái căn bản của cái thiền đó, nó giúp quý vị gầy dựng cái đức tính kiên nhẫn. Because you voluntarily sit there and endure your leg pain, your body discomfort. Thành quý vị thay vì đi coi cine, đi chơi bạn bè, quý vị chọn tới đây để ngồi xếp bằng. Instead of going out there and see a movie and have a good time with your friends, okay? You cruise across your legs. How many people you think are willing to do that? Cái nghĩ trên thế gian có bao nhiêu người chịu làm như vậy? How many people? I tell you, most people would rather go out and have a good time with their friends. Thầy cam đoan cái vị đa số những người ta muốn chẳng hạn ta ra coi CD để cho vui vẻ bạn bè hơn là tới ngồi thiền. Okay? It ranks you among the elite already. Cái nhóm người mà tới vì dám làm như vậy là một người mà nhóm người rất là đặc biệt rồi. Okay? If you even the mere fact you're willing to do that makes you a special class by yourself already. Okay? And you sit there and you keep on learning how to endure it. Okay? Và quý vị ngồi đó mình tiếp tục luyện thiền thức nào có thiền thức khác. And you go there and participate in my chanchi one after another. You gotta be crazy. I'm crazy? Yeah, you gotta be crazy. Your endurance is just incredible. Thành cái đức nhẫn tính, đức nhẫn quý vị nếu mà tới tham gia cái thiền thất này, tới thiền thất nọ, cái nhẫn quý vị không thể tưởng tượng được. Okay. How can anyone else hurt you anymore? Không ai mà có thể hại mình được nữa bây giờ. Because you're hurting yourself. You choose to endure hardship yourself. Okay? That is much harder, much harder thing to do than anyone can make you do. Cái chuyện mình tự ngồi đó mình nhận, mình chịu cái đau, mình chịu cái khó chịu đó, là nó khó làm, không thể tưởng tượng được. Không ai bắt mình được hết. Okay. Mà mình tự chọn làm như vậy thì làm sao ai mà có thể hại mình được nữa? How can anyone else hurt you now? How can they? They lose their patience. They give up before you give up. Người ta không thể hại được cái gì nữa, tại vì người ta sẽ bỏ cuộc trước khi quý vị bỏ cuộc. Ta làm gì mình cũng chịu. Whatever they do to you, you take it. And they end up giving up before you do. That's
That's right. That's why we become fearless. Tại vì họ làm gì mình, họ hành hạ mình ngồi đó mình chịu đựng. Ok? Mình chịu đựng. Cuối cùng họ phải bỏ cuộc trước khi mình bỏ cuộc. Ok? Nếu với cái rốn của là tập trung cái rốn mà không tập trung được mình, nếu mình căng thẳng quá mình không tập trung cái nó. And not only that, not only it is rather the one. Not only that, if you have some chant skills, you have no more pain. Thiệt sự mà quý vị có cái công phu thiền, quý vị sẽ không còn đau nữa. No more pain. I choose to have pain. Thầy chọn cái đau because it makes me humble. Đau nó làm thầy khiêm tốn. I choose to pay the price. Okay? Because in paying the price, I know what it takes at that level to cleanse out your body. Thầy chọn cái đau đớn để thầy thấy cái lúc mà cái trình độ đó mình phải cần trả cái giá nào để mà mình tẩy sạch cái độc tố trong người mình. You have to pay the price to know. Quý vị muốn biết thì phải trả cái giá. Okay? You want to get a degree from USC, you have to pay for it. Khi muốn học được cái bằng, là vì phải trả tiền học chứ. Khi phải trả tiền học sao mà lấy bằng được, đúng không? Không vậy, same thing. You want to know about meditation, you have to pay for it. Okay? Muốn biết về cái thiền, phải trả cái giá chứ đâu chừng khơi khơi được. Yes. Thầy, con có thắc mắc là cái pháp lần trước mình ngồi. That's why I'm doing this for 20 more years and I stop. Bởi vì thầy chỉ là 20 năm mà thầy ngừng lại. Enough is enough. That's the only wish I have. I can stop in 20 years. Thầy chỉ hy vọng được chuyện đó thôi. 20 năm nữa thầy sẽ ngừng lại được thôi. Yes. Con có thắc mắc là mình ngồi, thầy giải cho con ngồi thì khóa đầu thấy nó có cái tiếng bộ là bớt đau hơn lúc mà bắt đầu. Thì con cũng hiểu là thầy nói là mình tại mình có nguồn mình mới đau. Nhưng mà sao bây giờ mình đáng lẽ mình tiếp thì phải mình sẽ có cái kết quả hơn, mà sao nó trở lại đau như lúc đầu vậy, mình phải mình bệnh nữa hay mình bị cái gì rồi vậy sao? He says now it's not as painful before, but now so that's a sign of progress. But all of a sudden now it's as painful as before. So are we regressing? Con mắc là mấy con bệnh nó lại hay là con bệnh luôn hay sao? I don't know. Is he regressing, Anna? Tụt lùi không? Tại sao không? Hả? Tụt lùi là sao? Con thấy thầy ngồi đó, con tưởng tượng tới thầy, con ngồi trong cái giàn lửa, thiền ở trong cái giàn lửa, cái bằng vàng nó có lửa ở trong mình thiền ở trong đó. Bởi vì nó mới ấy và bởi vì mình muốn cái đống vàng đó thì mình phải gắn ngồi. Mà trong lửa nó chưa đừng hết, chứ không phải là dễ nữa đó. Cái con ngồi bây giờ cũng ngồi cho cái chán đó mà không nghĩ tới cái đống vàng nó phải ngồi. Phải ôm đống vàng vậy hả? Ôm đống vàng nó phải ngồi đó. She says she's sitting on a pile of gold, even though it's inside the house, burning house. But she likes the gold, so she has to sit there. Lỡ thích đống vàng rồi ha. She just happened to like the pile of gold already. She can't let go. So no choice. Từ từ sẽ hiểu. My answer is keep at it. Someday you understand. Có nhiều bài học phải tốn 5-10 năm mới hiểu được. Some lessons that takes 5 to 10 years to understand.
You give up then you don't understand. Nếu như mà bỏ cuộc sống thì không hiểu, ráng mà chịu. I'm not going to tell you everything. Part of why my teaching you is make you go through 5-10 years before you understand. Like my teacher did to me. Ông thầy cũng vậy đó, bắt thầy bỏ 10 năm thầy mới hiểu được. Ráng chịu. Bỏ cuộc đi. You don't like it, give up. Then you don't understand. That's all. Nếu bỏ cuộc thì không hiểu, mà làm tiếp sẽ hiểu. You keep at it, then you understand. You run away, you don't understand. Tough luck. That's your life. Đời mình muốn bỏ cuộc thì mình bỏ cuộc thôi. Okay? You wanna die? You die. It's okay. Muốn chết. You wanna run? You run. Okay? It's your life. Từ đây, Questions? Yes? Any other questions? If you have no question, we go back to meditation. Không ai mà có thắc mắc là mình trở về thiền. This year, năm nay, I want to share with you something. Before the Chanchi, we prepared some Vajra Sutra for you. Trước khi mà kiến tất cả, thầy sẽ soạn một cái mở kinh Kim Cang như cái gì. Let me tell you, we went through a lot of hassle. Khó khăn cực khổ như soạn xong. It's designed to help you cope with mental obstructions. Cái để nó giúp quý vị. Lý do thầy chọn cái này là thầy muốn dùng cái pháp này giúp quý vị ứng phó với những cái tâm mình. Okay, and so it is such a powerful Dharma door that is such a big struggle to put together that small booklet, that sutra. Quý vị biết không? In cuốn sách đó 30 trang thôi, nó cực, nó trầy bị tróc vậy. For me to put it together, to bind 30 pages, 30 sheets, it's like I had to go through so many hoops. I felt like giving up. I didn't, because I thought it's not for me. I only needed one copy. I didn't need 70. Thầy chỉ cần một cuốn thôi, đâu cần 70 cuốn đâu. Okay. But if you read this sutra, you recite this sutra, it would have helped you overcome a lot of your mental obstructions. Okay. You feel mental anguish. Quý vị cảm thấy cái tâm nó bị dày vò. Read it, recite it. Có 3 cái tiếng: Vietnamese, English, and Chinese. Okay, you can read any of them. Just read it and let the sutra power take over. It will clear your head. Vì lúc mà cái tâm nó bị dày vò, mở cuốn kinh ra mà đọc. Okay, concentrate on the words. Đọc thay chữ thôi. One word after another. That's all you do. It will clear your head. Nó sẽ trống cái tâm. And not only that, it will build your Vajra body. Nó còn xây cái thân kim cang cho quý vị. That's why they had to come and stop me. You realize I had 4 printers. Chùa này hiện bây giờ nó có 4 cái 4 monochrome printers. Okay. I was able to print with them a few days ago to print the Recitation handbooks. When I printed Vajra Sutra, only one was working. 4 cái máy mình hãy in cái kinh Nhật tụng, ok, để in được. Mà khi mà in cái kinh Kim Cang còn có một máy, mấy máy kia nó hư, đủ thứ vấn đề, nó phá đủ thứ. You don't know how precious these things we offering you. We make available. Quý vị không biết mấy cái mà
Chúng tôi cực khổ nên chừng nào để lo những chuyện cho quý vị có cái pháp của quý vị tu. Nó phá đủ cách, dễ sợ. Ma tới nó phá. Okay. And so it's available now. So if you feel anguish, you're fearful, you are unhappy, you're depressed, pick up the sutra and read it. You clear your head. Okay? You don't realize it, but these mental problems, there's no cure for them. Quý vị không biết là những cái tâm bệnh này không có chữa được. There's no cure for them. Yes. So which sutra book are you talking about? The Vajra Sutra. Can we make some bring out some copies, please? Which one? Is it the same one? Yeah, I'll show you right now. Just a minute, not that. Này quý lắm. You bring it back, you put it on the altar. You're going to have protection. You bring protection to your house. Khi thỉnh cái kinh này về nhà, để trên bàn thờ là sẽ đem mấy cái hộ pháp về nhà quý vị. Tại cái kinh này có hộ pháp đầy hết. This sutra here has Dharma protectors surrounded it all the time. Yeah. That's why it is very, very, very precious thing. It's not easy. It's not an easy thing to have. Trust me. Okay. So thank you. So this is why this you put it on the altar, okay, and you have protection in your house. Okay, and here, if you feel anguish, you feel like running away, you feel like you're getting fed up, you feel getting afflicted, pick up this book and read it. Pick up this sutra and read it. Okay? And my advice to you is read it. Don't try to understand. It's not about understanding. This sutra here, this function, is in order to clear your head. It clears your head. If you keep on focusing on one word at a time, there's no need to understand. Không cần phải biết hiểu, chỉ cần đọc từng chữ thôi. This is what patriarch Bodhidharma did when he brought Chan to China. Ngài Bodhidharma đem cái pháp tới từ Ấn Độ qua Trung Hoa. Okay? All right. I just want you to know how precious it is. It's not an easy thing to come up with. Okay, phải dễ đâu. Okay, yes sir. About enduring, about approaching this thing called pain. Yes. Is there any kind of like a maybe different attitude toward the pain that can, so it doesn't get so much about fighting, but do you think it's okay just to fight, or more accepted, or is there any tips you can give me about approaching this pain? Very easy. You're thinking too much. Don't think. Okay? Don't rationalize. Hôm nay ông hỏi là cái đau làm sao tôi đối phó. Tôi nói là ông đừng có suy nghĩ về cái đau. You don't realize I gave you a secret in Chan already. Để cho cái vị một cái pháp về đại thừa về thiền. This is the supreme secret of Chan. You just find a way to endure. It doesn't matter what you do. You just endure it until it stops. That's all there is to it. Then your body becomes healthy. Then your mind is cleaner. That's all there is to it. You don't need to understand. Quý vị chỉ cần nhận cái đau thôi, là cái cơ thể nó sẽ khỏe.
và cái tâm quý vị nó sẽ lành mạnh. Không cần biết. I don't care how you do it. I really don't care. It doesn't matter. It doesn't matter how you do it. Initially, the first phase of Chan, okay, the foundation of Chan is for you to learn to overcome your fear of pain. There's no need to be fearful of the pain. Why should you be fearful of pain? Please tell me. Tại cái bước đầu của thiền là cái gì phải chinh phục cái sợ cái đau. Tell me, all of you please. Tell me, why are you so afraid of pain? Tại sao quý vị sợ đau dữ vậy? Hiền trì, tại sao con sợ đau dữ? Xiển trì, why are you so afraid of pain? Tại sao vậy con? Mình muốn nó con giống như bây giờ mình bị thương hay gì nó đau, mình không muốn cho mình nhìn nó đau dễ khó chịu. Normally he has no pain. Why? You know, he doesn't feel like it. Yes, ma'am. I'm not afraid because when I feel pain, my emotion, I can control my emotions. You control. I can control. What happened? What do you feel? Like I'm getting crazy. You going crazy? In disbalance. And what? I don't have balance. Balance? And I feel that I'm just scared. I'm getting crazy. I don't know what I'm doing. Nothing. Yeah. Okay. You afraid? Yeah. No, not now. Not now. I'm better. You better not. But That day is scary, isn't it? That's why when it happens again, pick up this thing and just read it. Follow the words. No understanding, just follow the words. Okay? Why are you so afraid of pain? Please tell me. Cái sân mình còn mới còn đau, nhưng cái sân mình nó không còn. She says in her experience, she's experienced pain because she's still angry. If she has no anger, she's no longer painful. How about you? Why are you afraid of pain, Ruchi? Đau chịu không nổi. Sâu不了. Can't stand it. Okay. Why are you afraid of pain, ma'am? I learned something like if I'm happy that day, like it feels so much longer because even though like it's painful, like this doesn't bother me and I see a long time. But if I have stress, like the pain kind of bothers the mind more, and it's hard to sleep longer. Okay. That's what I found. Anyone can offer me why are you afraid of pain? Give me a reason, please. Ai cho thầy biết con? Yes, con. It hurts. It's not pleasant, right? You don't like it. Who likes pain? Raise your hand, please. Who likes pain? See? You a bunch of wimps. Why do I like pain? Tại sao thầy thích đau? Why do I like pain? Why I told you, I choose to go through pain the last 2 days. Tại sao 2 ngày này thầy chọn đau dễ sợ? Tại sao thầy chọn đau? I don't have to endure pain. I can make it go just away just like that because I figure it out already. But I'm not going to. Why do I choose pain? Huh? Yes. Because it helps you. That's the wisest man in the whole room. Second to me only. I'm telling you, I choose pain because it's beneficial. You choose pain because you think you're taking a loss, but you're not. That's the difference between you and me. This is why I'm teaching Chan and you're learning Chan, because you don't understand it yet.
Thầy lý do thầy chọn cái đau tại vì thầy biết cái đau nó là pain. Chán pain is good for you. Cái đau trong lúc quý vị thiền đó nó rất tốt. It's very good for you. Ask the boy, he knows. You only are afraid of pain because you don't understand pain yet. That's why. Once you understand pain, you will no longer afraid of pain. Khi hiện bây giờ quý vị đang sợ đau, tại quý vị vẫn chưa hiểu cái đau là cái gì hết. Một khi quý vị hiểu cái đau rồi, quý vị sẽ không còn sợ nữa. That's when at that point in time, pain without pain is a matter of like this. Lúc đó quý vị sẽ thấy đau với không đau chừng nữa thôi, không khác gì. You're free from the fear of pain. Quý vị không còn sợ đau. Why, I ask all of you, why do you choose to live a life fearful of pain? You know it's there. And you say, no, I don't want to look at it. Quý vị biết là có cái thân này, you have a body, you're going to experience pain. No two ways about it. Có cái thân này là phải có cái đầu. And what do? You say, oh no, I'm not looking at that pain. Em không dám nhìn. Yes. I noticed that what I learned about the pain is that now I can understand people around me. For example, I can understand my brother. I have the same with him for things, but now I know that he didn't want to hurt me, but he did because he's afraid. Excellent. Excellent. I feel it when that sense and I think, okay, and I could say it. And with my father too, sometimes I criticize him because he's not good father and all that thing. Mm-hmm. But now I learned that he made me that I can respect people for the things that he did. Mm-hmm. Now I can respect people. It's beneficial because it unfolds your wisdom. Nó có lời tại vì nó mở quý vị. Pain makes you wiser. Cái đau nó khiến quý vị có trí huệ, nó mở trí huệ quý vị ra. It unfolds your wisdom. This is a woman who 2 days ago was frightened when she first has to look at pain. He says, no, this is crazy. This is not for normal people. Okay? And after enduring 2 more days, she suddenly has certain realizations she didn't have before. That's the proof right there. 2 ngày trước sợ đau, sợ điên. Bây giờ 2 ngày sau, thầy dù sao biết ngồi chịu đau. Bây giờ hiểu là cái người anh hơn, hiểu cha hơn. Chưa hề nó mở nữa. I tell you this one thing about pain. Why I choose pain. Not only beneficial because it heals me. It doesn't hurt me. It heals. Cái đau đó nó không có hại quý vị đâu. Cái đau đó nó đang chữa bệnh cho quý vị. The reason when you sit and you experience pain, you unbuckle your legs because the ghost who's trying to kill you says, stop. And you say, okay. Mình nó ngồi đó, chân nó đau, mình nói thôi, mình duỗi chân ra, là tại con quỷ đó nó đang giết mình, nó lại duỗi chân ra đi, nhưng mình nghe lời mình duỗi chân ra. You guys don't even realize it, do you? It tells you to unbuckle your legs. And you unbuckle your legs thinking you're smart.
Dễ sợ không? You don't even realize it, do you? It heals you. Number one. Thứ nhất là nó chữa bệnh cho quý vị. Cái đau nó đang chữa bệnh cho quý vị. You don't need to face the pain. Quý vị không cần phải nhìn cái đau. Okay? If you sit longer, it has the same healing effects. Quý vị ngồi mà lâu ngày á, thì nó cũng bớt bệnh như vậy. But it will be a lot slower. Okay? A lot slower. Quý vị ngồi đau mà chịu khó cong chân mà nó đau thì quý vị chữa bệnh nổi trong vài ngày thôi. Ngoài ra nếu mà không ngồi chịu đau chứ vậy có ảnh hưởng mà chừng 30 năm, 40 năm mới có cái cùng kết quả. What happens, you don't cross your legs and are afraid to face your leg pains. Then you have the same effects in 30 years, sitting in a chair. Same thing. You go participate all the chanties. Okay? All the chanties for 30 years. Whereas a person who sits and crosses her legs in a chanchi for 3 days, same effects. I'm greedy. I don't know about you. I'm very greedy. I'd rather do in 3 days in 30 years. Thầy tham 3 ngày, thầy muốn 30 năm. It heals you. It heals. The reason my body has been achy the last 2 days because my germs are dying. Cái cơ thể này nó đau 2 ngày này, đau điên, nó chết luôn, là tại vì mấy cái vi trùng đó nó đang bị giết, nó đang chết, mình đang giết nó. I'm killing them. That's why it hurts so much. They own my body. They took over my body. Okay? Either between them or me. Nó vào cái cơ thể mình, nó xâm nhập cơ thể mình. Mình không giết nó thì ai sống bây giờ? They invaded your body. If they live, you don't. So far, so good. There's no reason to be afraid of pain. Không có lý do quý vị phải sợ. And I give you a method already. Thầy dạy cái vị phương pháp rồi. It's no way for you to do in 1 day, or 2 days, 3 days like I do. Because I trained myself for 20 years already. Thầy làm được, thầy bỏ 30 năm rồi, 20 năm thầy tu rồi. But you keep on increasing it bit by bit, every single time. And do a little bit more each time. A little bit more each time. A little bit more each time. That's all you do. In 20 years, you understand what I mean. Okay? You cannot do what I do because I'm a lot more skilled. I have more skills than you. But you can build up for it. Bit by bit, every single day. Every single time. Thêm một tí. Every single time you endure more, your body is healthier. You endure 5 more minutes, your body is healthier. You endure 6 more minutes, it's healthier. You endure 7 more minutes, now it's making a big difference. You will see it yourself, you feel it yourself. At first, like me right now, you're very tired. You're so drained. But then after this, you're so energized, so flexible. Why? Because now the body is under your control. That's why it pays to endure pain. If you're sick, then it's the quickest way to heal yourself. Nếu quý vị bình hoạn, thì cái đó là cách và phương pháp lẹ nhất để mà chữa bệnh. No medication can do this, by the way. No doctor can help you. No acupuncturist can help you. Không có ông thầy nào giúp quý vị được. Không có một người châm cứu giúp quý vị được. Không có một cái toa thuốc nào giúp quý vị được. Chant can heal you in a way that nothing else can. Cái thiền nó có thể giúp chữa bệnh quý vị, những cái bệnh người ta không thể tưởng tượng được. It's way beyond medical knowledge, by the way, the chant healing. Okay, yeah. Hôm qua con ngồi được khoảng chút xíu gần 20 phút rồi. Vậy là con thấy ngủ. Vậy và học sáng nay
cơ thể nó sẽ đổi. Đau mỏi tới có một hỏi lạnh. The more pain you endure, the more healing you do to your body. Càng đau chừng nào thì cơ thể nó càng lành mạnh. That's number one. So that's why it's beneficial to you. This pain you're experiencing is no need to be afraid of it because it heals you. It's very beneficial because no one else can heal you. Không ai có thể chữa bệnh quý vị được trừ quý vị đâu. Okay? So far so good. I give you a secret. You guys are not even grateful. You guys say this master is crazy. And this is a problem of nature of time. Yeah. We teach you. We give you the best secrets in the universe to help you. And you say, oh, I don't know about this. You know, if it's great, how come he's not charging money? Tại sao nó tốt thì tại sao quý vị không thầy không làm tiền? There's something in life where you do a good thing because it's a good thing to do. You don't need to profit from it. Okay? Because it helps people. That's why we're doing this. Of all the people I helped the last several years, 7 năm, 8 năm rồi thì giúp biết bao nhiêu người. You know what? Only one person so far showed me gratitude. Bảy tám là giúp biết bao nhiêu người, có một vài người mình tỏ cái lòng biết ơn. We're not doing this in order for recognition. Tôi làm cái này phải để quý vị biết ơn. Okay? We don't ask for it. It's better you don't know. Okay? But the point is that, let me go back to the point. It heals you. When you meditate and you endure the pain from meditation, it heals you. Okay? Number two. Chuyện thứ nhì. It makes you more humble. Thứ nhì, khiến quý vị khiêm tốn. Why is that? You walk around like, oh. Can you be arrogant? Huh? Think about it. You walk around and say, oh my God, I can't. You can't even sit straight. Okay? You can't even smile. How can you be arrogant? And you realize that times during the day, there are times in your life where you are helpless. Okay? Lúc mà quý vị đi cẩn anh mình cái người mình nó bèo ngồi không nổi, làm sao mà cái việc càng ngào bây giờ? Huh? You're only arrogant because you're healthy. You're arrogant because you're so successful. When you see your body, you have no control of your body. Okay? How can you be arrogant? Cái cơ thể mình nó bèo rồi sao mình ngạo mạn được? That's number two. You become humble. You remember these moments. You said, "No, I'm fine." But the days where I'm gonna be so in great pain, I can't even sit straight. I can't walk. I can't do anything. How can you be arrogant? Number three, finally, most important to me. Chuyện quan trọng nhất. Most important to me. It makes me more compassionate. Khiến mình có cái lòng từ bi. You cannot have compassion unless you can experience the pain. Quý vị không thể nào có cái lòng từ bi nếu như không biết cái đau là cái gì. For all of you, say, I'm compassionate.
Okay. Mọi người quý vị đều nói thầy, tôi có lòng từ bi. Okay. But your compassion is limited to your knowledge of what pain could be. Cái từ bi này mỗi người quý vị nó bị hạn chế với cái sự hiểu biết về cái đau khổ. Đúng không? The more you experience pain, the more compassionate you become. No two ways about it. After you go through pain, that's when you say, oh my God, now I know how my brother feels like when he's in pain. You have no sympathy until you experience pain. You become more human. So you look all around. It's so beneficial. Why are you so afraid of pain? I don't get it. Nhìn lại như coi, đau lợi không thể tưởng mà cái gì ta sẽ sợ vô lý. I don't get it. And we taught you a systematic way to increase that tolerance. Chúng tôi dạy một cái phương pháp để mà càng ngày nó càng chịu đựng được nhiều hơn, càng chịu đựng được nhiều hơn. And you know, and no one ever said, Master, what a beautiful, beautiful gift. And I said, oh, Master is crazy. Master is crazy. I will not intend to do. He's teaching something that no one wants to hear anymore. Không ai muốn học như vậy. Thầy dạy làm gì? No one wants to learn it anymore. So why should I bother teaching it? You know, all the meditation teachers, they don't teach us anymore, including my teacher's disciples. They don't teach us anymore. Ngay những cái đệ tử Ngài Tiên Hóa đó, sư của thầy không dạy như vậy, quý vị có biết không? Không ai dạy như vậy. Because it isn't paid. Kind of hard to ask you for money and to be sympathetic to my cause after the pain I put you through, and say, oh, by the way, I need you to help me build a temple. Say, yeah, Master, right. I see you next year, okay? Right? Then that's a great thing, because the smaller temple, the few people I have to teach, nếu nó lợi chỗ cái chùa nó nhỏ mà ít người phải dạy, đỡ mệt hơn. They have more time for meditation. And this is the secret of Chan, by the way. Cái này là cái đại bí mật của cái thiền tông. Endure it, that's all. In conclusion, endure more of the pain. That's all you have to do. Don't think so much about it. Does it help answer your question, Yo? You always want to know, what do I need to do to overcome this pain? What do I need to do? What is the proper way? It doesn't matter. I'm just afraid I'm going to hurt myself. Like I need to, sometimes like I'm a dancer, I need to use my leg, you know. If you go by increments, you're not going to hurt yourself. I hurt myself already. And if you do it by increments, in increments of 2 minutes, 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes, half an hour, you will not hurt yourself. You do like you can't sit and you sit for 20 hours, of course you break, and you're going to hyperextend your legs. But you do it in 5-10 minutes, there's no way to hurt yourself. I experimented already. If you keep on increasing like that, your legs are more supple, your body is more balanced. The balance from the chi,
not physical. You know that, don't you? Your dancing balance is not from your muscle. It's from your spirit. It's from your soul. Right? When you do, when after you meditate, go do a samba, you see you're so much better in samba. Salsa. Yeah, but I have experienced that too. Suddenly dance improves like crazy. Yeah. Every time I do retreat, I feel like I'm flying. You're flying and try the tango, for example. They're going to say, oh my gosh, she's so good. Because it has character, it has flow, it has, you know. Because your soul is different. Yes. I want to think that when you're practicing cultivation, you don't have to be lazy and you don't have to exaggerate. How can you see that point? It's not about lazy. What lazy for you, okay, is hard work for me. No, the other way around, by the way. Each person is different. This training here is about pushing your own limit. It's not about my limit, it's your limit. Okay? You keep on pushing it, expanding it. Okay? That's how you become healthier. Your mind is broader, it's cleaner. That's why you become healthier. Cái này nó không phải là cái này là mỗi người cái sức chịu đựng nó khác nhau. Thì mình tự theo cái đà của mình. Ok, người thì làm chậm, người thì lẹ hơn tí, người còn lẹ hơn nữa. Cái cá nhân mọi người nó mỗi khác. Quan trọng là mình chỉ cần cứ thêm hồi. Thì như vậy mình sẽ tiến bộ. Okay? And if you keep on improving physically, okay, nếu quý vị tiếp tục cơ thể khỏe, you improve mentally because you become more patient. Yeah. The patience is the foundation of mental health. Cái nhẫn là cái căn bản của cái sức khỏe tinh thần. Okay? And trust me, if you have patience and you have a healthy body, you become a saner person. You keep improving in those directions. Then good things happen to you. Why do you have to worry about whether we're going to be happy or unhappy, whatever? Things will happen naturally as in reflection to your state of mind. Tâm mình nó trong sạch, nó lành mạnh, tự động chuyện lành mạnh nó xảy ra. Mình cần biết. You don't care. You know, this is why I don't know about you in my lifestyle. My focus is more on having a clean and pure and simple and healthy life instead of seeking fame and recognition. That's why we're different from you. And chúng tôi khác cái gì cho đó. Là sống cuộc đời giản dị, lành mạnh, trong sạch. Là chuyện tốt nó xảy ra, mình cần biết. You know? This is some freedom. You're not having to worry about money, worrying about food, worrying about clothes. Không cần phải lo tiền, không cần lo đồ ăn, không cần lo gì hết. Okay? They're going to happen because they happen when they're supposed to happen. We don't worry about it. Okay? There's some freedom in there. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Foundation. Many years you've been following me. You still don't get it. You keep on pushing the envelope, becoming more patient with your physical pain. Cứ tập đẩy lấn ra, càng ngày mình biết nhẫn hơn một tí nữa. Cái đầu mình nhẫn hơn một tí. Okay?
And all the great things happen naturally. Chuyện tốt nó xảy ra. You don't worry about it. So, in conclusion, who is afraid of pain? Raise your hand, please. Cuối cùng, về nói lại, ai là người vẫn sợ đau như thường? Sana, yes. I can't lie, I took precept. Sana and Nancy. Okay, we're naming names. Yo. Yeah, yeah. Amy. Yeah. Kim Quang Ngân. Yeah. Bùi Yến. And that's why you keep at it. You keep on increasing your tolerance. Maybe you can try. The next time, sit a little bit longer. That's all you do. You find a way to sit longer. Okay? No need to understand when it's going to stop. Why are you afraid? It's just the fact that you're afraid. Keep on sitting longer. And someday it will stop. That's all. Mình chỉ ngồi thêm thôi. Từ từ nó sẽ hết. Ngày đó, một ngày đó tự động mình sẽ hết. Mình không còn sợ. One day you will be free from that fear. No more fear. Yes. Master, what do you think about peers helping you to endure your pain? Like what? Yeah, 2 days ago when I came, and Shannon and Janet tell me when to go to the kitchen, and I was talking to them, and Master been trying to tell me to sit an hour a day, but I hadn't even get to an hour, 30 minutes I can do, and guess what? I was talking to I told them, and guess what? They make me, not they make me, they kind of get me into sitting for an hour, and Shannon and Janet just keep feeding me, like crazy, feeding me, and that's what Master felt, they want to help me. But when I passed an hour, it was so wonderful. Yeah. Thanks to them. Yeah. I couldn't do it without them. Do whatever it takes. You don't realize it, but we lecture 2 hours for that reason, so that we sit there and eventually you sit 2 hours just like that. Yeah. Do whatever it takes. You listen to watch TV, you read a book, you eat, you talk to people, you get on the phone, you draw, you play computer games. I don't care. Find a way, because it's first of all it's physical. The longer you sit like that, your chi will kick up and heal you. That's all you have to go through first. It has a foundation of healing right there. It had to happen naturally. You don't have to know why. Just it's physical. It's duration. Keep on sitting for an hour and a half until the pain stops. Then you have some real skills. Your body is healthy. Guaranteed. Okay? Until then, don't worry. Say, oh, how come I'm so tired today? Oh my God, I'm regressing. Oh my God, last week is half an hour, I had no problem. Now 10 minutes, I can't take it anymore. I don't care. Don't be such a wimp. Master, I was fine. I was fine 3 months ago. Now I can't do it anymore. Oh, please. What happened, Master? What happened? Talk to Yo. He'll explain everything to you. He knows everything. He has a reason for everything, right, Yo? It doesn't matter what you think, what you know. At first, it's a mindset. Okay? You say, I'm going to break through. That's it. I'm going to find a way to break through. Whatever it takes to break through, I will break through. However long it takes. Mình chỉ nhất định mình quyết tâm mình ngồi cho đến khi nó hết rồi. Hết rồi. Tập từ từ như vậy. Okay? And if you can't, it doesn't go away. Okay? And I'd say it's way before you can't take any more. I forgot to tell you that. Okay? You unbuckle, or you stand up and go work around the temple. Build your blessings.
That's a shortcut. When you have the blessings, you break through a lot quicker. Don't waste your time. Don't sit there and, oh my God, why is there, oh my God, I'm not doing anything. Go do something, jeez. Go sweep the floor. You know, go clean the dishes. Go bow to the Buddha. Do something constructive instead of sitting there and mope and think and try to understand why not. It's unconstructive. It's useless. Be productive. Don't waste your time. It will change you. If you keep on conquering your pain like this, you will keep on evolving. The more you evolve, the more you like yourself. The healthier you will become. The happier you will become. The wiser you will become. The more compassionate you will become. Okay? Does it help? Don't think too much. Don't try to understand too much. Just put your head down and go for it. That's all there is to it. And you see the results very quickly. All right. Well, time is up. So stand up, take a walk, and go back to bed or something. It's a long day for you. We have one last sit. But, you know, it takes time, it takes patience. You just set a goal and go for it. Okay? Cứ đặt mấy mục tiêu mà tới đó. Mình phải chinh phục cái đau, đừng có sợ. There's no reason to be afraid of it. There's no reason. None whatsoever. Trust me. Build up the resistance.